Xin chào quý khán giả đến với kênh Khắp Bếp Qua. Tôi là Đồng Quét buôn Trồng Cán. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ với quý khán giả món mì bò kho. Mì bò kho là món ăn quen thuộc với hương vị rất đặc biệt. Thịt bò phải có vị béo mềm, nước dùng có vị hoa hồi và các hương liệu khác. Để thực hiện món này chúng ta cần bò nạm 1 kg và mì vắt, rồi gừng, sả cây, ớt, củ cà rốt, hẹ, cải ngọt, hành lá và rau thơm các loại, hoa hồi, bột nghệ, bột cà ri, hành tím bằm, tỏi bằm và dầu ăn. Gia vị mình có bột thịt gà, bột ngọt, muối, dầu điều, đường phèn, tương ớt quế lâm. Rồi phần sốt mình có tương cà, tương ớt, nước tương, dầu hào, cho ly mét. Rồi để làm món này trước tiên chúng ta xử lý cái bò trước. Rồi bắt đầu mình xử lý thịt bò ha. Trước tiên mình cho 1 lít nước vô mà bật lửa lên ha. Các bạn lưu ý cái nước vừa sôi các bạn tạ xuống, đừng cho nó sôi quá ha. Rồi phần bò mình xử lý là ở đây là 1 kg. Nhớ các bạn đừng cho nước nó sôi thả xuống nha, để nước ấm thả xuống vừa ha, rồi xong mới mở lửa mạnh lên. Rồi sau khi nước nó sôi lại ha, thịt bò nó săn lên rồi các bạn vớt ra. Các bạn chần nó săn thôi, không có chần nó chín. Rồi sau khi chần xong ha, chần xong mình đem đi rửa xả qua nước lạnh. Bắt đầu mình cắt theo yêu cầu. Rồi các bạn cắt hình vuông ha, khoảng 40g một cục ha. Tiếp theo các bạn cũng giống vậy ha, cục khoảng 40g. Bước tiếp theo mình nông gia vị để mình ướp bò. Tương cà cho 1 mét mình cho 80g. Tương ớt cho 1 mét mình cho 40g. Dầu hào cho 1 mét mình cho 20g. Tương ớt quế lâm 50g. Dầu điều 20g. Bột nghệ mình cho 2g. Bột cà ri mình cho 2g. Bước tiếp theo mình nông gia vị nấu bò. Ở đây mình dùng cho 2 lít nước. Muối mình cho 15g. Bò ngọt mình cho 20g. Đường phèn mình cho 60g. Bột thịt gà mình cho 20g. Bước tiếp theo mình ướp bò. Mình ướp gia vị. Trước tiên các bạn quậy đều gia vị hết ha, tan đều hết. Rồi sau khi ướp xong mình cho bò nghỉ 20 phút cho thấm gia vị. Trong thời gian đợi bò thấm gia vị, ở đây mình cân hương liệu để mình chế biến. Rồi sả cây ha, các bạn đập dập cho 60g. Rồi
Rồi. Rồi sau khi đập dập các bạn chặt cục ha. Rồi. Rồi, tiếp theo mình cho gừng đập dập khoảng 30g. Rồi, đại hồi mình cho 3g, khoảng 3 bông ha. Rồi. Hành tím bằm mình cho 20g. Rồi, tỏi bằm mình cho khoảng 10g. Dầu ăn 50g. Rồi bước tiếp theo mình cắt nguyên liệu để mình ăn kèm. Trước tiên mình cắt cải ngọt. Rồi các bạn cắt khúc khoảng 5 cm. Rồi bước tiếp theo mình cắt cà rốt ha. Rồi bắt đầu mình chế biến. Trước khi chế biến mình đốt chảo nóng lên cho sạch sẽ ha. Rồi xong rồi mình chan dầu. Ở đây mình cho khoảng 50g dầu vô ha. Rồi trước tiên cho sả. Xào sả với gừng cho thơm ha. Rồi hành tím ha. Hành tím với tỏi bằm. Rồi qua hồi. Rồi sau khi xào thơm mình cho bò vô. Rồi mình xào cho bò nó săn lên ha. Rồi mình cho 2 lít nước vào chảo ha. Xong xuôi nước sôi mình mới cho gia vị vô. Rồi 2 lít nước nó sôi phải không? Mình đổ gia vị hồi nãy mình đông á. Rồi mình quậy tan gia vị xong mình mới đổ vô mình nấu. Đổ vô luôn ha. Rồi sau khi bỏ vô các bạn quậy sơ nó cái. Sau khi nước nó sôi lại ha, rồi mình đậy nắp lại thời gian là 50 phút nó mềm rồi. Rồi bắt đầu mình cắt khẽ ha. Rồi hành lá ha. Rồi
Rồi. Thời gian mình hầm nãy giờ còn 15 phút. Rồi bắt đầu mình đổ cái cà rốt vô. Đổ cà rốt xong xuôi mình đợi khoảng 15 phút nữa mình lấy ra. Rồi thời gian 50 phút ha, trước tiên mình mở ra mình kiểm tra cái bò nó mềm chưa. Rồi các bạn lấy đũa đâm thử ha, nó mềm mà phải không? Rồi với lại cục bò nó biết nhúc nhích nè, nó mềm rồi. Rồi sau khi thịt bò mềm ha, rồi mình cho miếng bột năng cho tạo độ sánh nhẹ thôi nha, đừng có đặc quá. Rồi sau khi bỏ năng vô các bạn phải cho nó sôi thẳng lên nha. Rồi bước tiếp theo mình luộc mì. Rồi ở đây mình cho mì tươi nha. Rồi trước khi luộc 2 giấc là các bạn sổ ra trước ha, xong bóp mạnh cái. Rồi các bạn lưu ý ha, luộc phải nước phải đủ sôi mới bỏ vô luộc ha. Rồi rồi các bạn đảo chừng vài giây thôi, đừng luộc lâu quá. Rồi nó vừa sôi lại ha, các bạn vớt ra liền. Rồi vớt ra các bạn trụng qua nước lạnh liền ha. Rồi Rồi sau khi trụng qua nước sôi lại ha, các bạn vớt ra liền. Rồi cho miếng dầu hoặc là mỡ tỏi vô. Bước tiếp theo mình ra món ăn trang trí. Rồi cải ngọt không để bên ha. Rồi hẹ. Rồi theo mình cho gấp bò ra. Bước tiếp theo mình cho ngò gai lên ha. Rồi lá. Xong cho mình cho lá thơm vô. Vừa rồi chúng ta đã làm xong món mì bò kho mà quý khán giả cùng thưởng thức. Món này chúng ta ăn kèm với nước tương Jolimet. Rồi ớt sắc và sa tế. Rồi nếu các bạn ở nhà không đủ nguyên liệu, các bạn có thể dùng sốt bò kho của Jolimet. Nước bò kho sau khi mình hấp vô có vị hoa hồi và các loại tương rất là thơm. Khi cắn vào miếng thịt bò nó mềm, thơm và trội mì nó dai. Rồi xin chào quý khán giả, hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình kỳ sau.